Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ Learn Vietnamese. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một món ăn rất nổi tiếng ở Hà Nội, đó là bún ốc. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn nấu bún ốc một cách đơn giản tại nhà. Nếu bạn yêu thích ẩm thực Việt Nam hoặc đang học tiếng Việt thì hãy cùng vào bếp với mình nhé. Bắt đầu thôi! Để nấu bún ốc, hôm nay mình đã chuẩn bị những nguyên liệu sau. Đầu tiên là ốc. Loại này gọi là ốc mít. Bạn nhìn nhé, thân của nó có những sọc ngang màu nâu như thế này. Tiếp theo là lá tía tô, chuối xanh, cà chua, hành lá, sả, hành khô, tỏi khô và ớt. Mẻ, bột nghệ, hạt tiêu, muối, nước mắm. Ngoài ra còn có bún tươi, đậu phụ, mắm tôm và giấm bỗng. Những cái nguyên liệu này thì mình sẽ đi mua thêm sau nhé, vì cửa hàng hơi xa. Ok, trước tiên mình sẽ rửa ốc. Sau đó sẽ ngâm ốc với nước muối để ốc có thể nhả hết bùn và chất bẩn. Mình cho thêm một chút ớt nữa để ốc nhả nhanh hơn. Tiếp theo là chuối xanh. Chuối xanh thì mình sẽ gọt lớp vỏ xanh ở bên ngoài, cắt thành từng khúc. Sau đó cũng ngâm với nước muối để loại bỏ nhựa, và khi nấu chuối sẽ không bị thâm. Trong lúc chờ ốc và chuối, mình sẽ rán đậu phụ. Mình sẽ cắt thành miếng nhỏ như thế này. Hôm nay mình mua được đậu mơ. Đậu mơ này rất béo và ngon. Tiếp theo là công đoạn luộc ốc. Sau khoảng 30 phút thì ốc đã sạch. Mình rửa lại với nước và em luộc với một chút sả. Bạn biết không, ốc mang tính hàn nên người Việt Nam thường dùng sả hoặc gừng để cân bằng lại. Để có thể kiểm tra ốc đã chín chưa thì bạn có thể nhìn cái phần nắp của con ốc như thế này này. Nếu mà nó bong ra thì là ốc đã chín. Sau đó mình vớt ra rổ. Và đây là cái công đoạn mà vất vả nhất, cần rất nhiều sự kiên nhẫn, đấy là khều ruột ốc. Sau khi mà khều xong cái rổ ốc này thì mình cũng đau hết cả lưng rồi đấy. Cuối cùng thì cũng xong rồi. Chỗ này chắc cũng phải hơn 100 con ốc đấy. Trời ơi. Bây giờ mình sẽ xào ốc nhé. Hành và tỏi sau khi bóc vỏ, rửa sạch, mình sẽ băm nhỏ, cho dầu vào chảo và phi thơm. Sau đó cho ốc vào, mình nêm thêm muối,
nước mắm, hạt tiêu. Và một chút bột nghệ. Đảo đều cho ngấm gia vị. Ở một nồi khác, nồi này mình dùng một cái nồi rất là to. Mình cũng cho hành, tỏi và một chút dầu vào phi thơm, và cho cà chua. Quế xanh vào đảo. Thêm muối, hạt tiêu, nước mắm, mắm tôm, mẻ và cả bột nghệ nữa. Vào đảo đều. Sau đó đậy vung lại, chờ một chút cho gia vị ngấm vào chuối. Đây là nước luộc ốc nãy. Mình chắt lấy phần nước trong và đổ vào nồi. Đun sôi một lúc. Trong khi chờ nước dùng, mình sẽ trụng bún bằng nước sôi như thế này. Mọi thứ đã sẵn sàng. Có nước dùng này, các bạn thấy màu có đẹp không? Có đậu phụ rán, có ốc xào. Bún đã trụng qua bằng nước sôi cho nóng, rau thơm ăn kèm. Bây giờ hãy cùng mình sắp xếp vào tô bún nhé. Thêm ốc xào, thêm một vài miếng đậu, rau tía tô và hành lá đã rửa sạch và thái nhỏ. Ngoài ra thì các bạn có thể thêm mắm tôm vào nhé. Cái này là tùy sở thích thôi. Và mình chan thêm nước dùng như thế này. Wow, nhìn hấp dẫn quá. Thêm một chút chuối. Ok, và chuẩn bị thưởng thức thôi. Món bún ốc của mình cũng thật là đấy. Hy vọng qua video này các bạn đã biết thêm về một món ăn của Việt Nam và học thêm một chút về tiếng Việt. Cảm ơn các bạn đã xem video đến cuối. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại!